Xin chào tất cả các chị và các bạn. Hôm nay mình tiếp tục chia sẻ với các bạn về thiết kế của Canva. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái cách để có thể tải cái file định dạng PSD từ Canva về. Như các bạn biết, trên ứng dụng Canva thiết kế chúng ta không có tải được file PSD, nó không có cho chúng ta tải cái định dạng PSD về đầy đủ các layer giống như cho file của Photoshop. Thì làm cách nào chúng ta có thể lưu được cái file PSD đầy đủ layer để mở lên Photoshop có thể xử lý? Thì ở đây chúng ta có một cái file, đây là một cái file thiết kế file coi như cái file thiết kế của mình. Thì bây giờ mình sẽ tải về và làm sao cho nó thành cái định dạng file PSD. Nếu các bạn thấy có thích video nội dung hữu ích thì các bạn đừng quên cho mình xin một like nhé. Nào, bây giờ chúng ta sẽ làm như sau. Thì các bạn vào cái phần cũng như tải về á, vào phần tải về thì các bạn sẽ chọn cái định dạng file để các bạn tải về. Thì các bạn sẽ chọn là PDF bản in. Chúng ta chọn file PDF bản in xong. Ở đây cái hệ màu bình thường chúng ta cứ để là RGB. Còn khi mà ví dụ như các bạn đi in á, ví dụ file này các bạn đem đi tiệm các bạn in luôn á, thì các bạn nhớ chuyển qua cái màu là CMYK để mình in ha. Rồi bây giờ chúng ta tải về xong rồi chúng ta sẽ thông qua một cái cái phần mềm khác nó tương tự như Photoshop để chúng ta có thể mở và thay đổi nó thành cái file PSD. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lưu lại cái file của chúng ta đổi tên có nghĩa là G đi, rồi chúng ta save lại. Rồi bây giờ chúng ta mở cái đường dẫn hiển thị cái file của chúng ta mới vừa lưu. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mở Photoshop lên. Rồi một khoan chưa chúng ta không cần mở Photoshop. Bây giờ chúng ta mở cái ứng dụng để nó tương tự như Photoshop. Thì các bạn có thể tải cái icon nó về ở trên cái PC của các bạn. Thì các bạn vào Google, các bạn tìm cho mình cái Photopea, cái ứng dụng website có tên là Photopea. Đây thì photopea.com nè, các bạn click vào. Thì ở đây nó cũng có chỉnh sửa hình ảnh để tương tự như cái thằng Photoshop. Thì các bạn chỉ cần là nếu các bạn muốn làm trực tiếp trên web thì các bạn mở file từ máy tính, các bạn chọn vào đây, các bạn tải cái file lên xong rồi nó sẽ hiển thị ra trên này, rồi các bạn sẽ lưu về. Rồi các bạn muốn chọn để mà đãi về cài máy tính thì các bạn có thể chọn thêm về máy tính. Ở đây nó cũng có những công cụ chỉnh sửa đồ đầy đủ hết cho các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ mở trực tiếp trên này luôn cho các bạn ha. Mình có thể tải về máy tính nè, đó, mở icon máy tính các bạn lên, cài đặt về máy tính PC của các bạn. Mình sẽ mở trực tiếp trên này luôn. Đó, các bạn tải file lên. Rồi các bạn thấy cái giao diện nó như thế này. Thì ở đây là tài khoản miễn phí nha các bạn, free. Đó, cho nên là nó có cái tài khoản trả phí nữa, nhưng mà mình dùng các bạn thì thường xuyên các bạn phải dùng miễn phí là ok rồi. Rồi các bạn thấy ở đây ha, nó hiển thị ra nè, đầy đủ layer, chữ đầy đủ hết từng cái luôn. Này riêng biệt đường chữ cái nha các bạn, cái file của mình trên Canva là nó riêng từng chữ. Thì ở đây nó có những cái bộ công cụ gần giống như na ná như Photoshop đó, các bạn có thể thực hiện chỉnh sửa màu sắc, nói chung là chỉnh sửa trên này. Có các công cụ có gần giống như Photoshop luôn. Rồi có thể thay đổi chữ trên này luôn. Rồi bây giờ các bạn muốn lưu lại ha, thì mình chỉ việc lưu lại thôi, mình không cần chỉnh sửa gì hết. Thì các bạn bắt đầu chọn lưu dưới dạng PSD nè, đó. Rồi các bạn chọn đường dẫn, các bạn save thôi. Rồi dẫn tải, chọn thư mục để các bạn lưu về máy tính của các bạn. Rồi mình đợi nó lưu. Bây giờ mình vào đây, nó đã lưu xong rồi. Bây giờ mình mở Photoshop lên là các bạn, mình sẽ mở nó trong Photoshop nha. Rồi ok.
rất là nhanh luôn các bạn. Thì ở đây các bạn sẽ thấy nè, đầy đủ luôn file hình ảnh của chúng ta có thể kiểm tra cái size 42 59 cm, pixel là 2000 mấy, độ giải 140 mấy. Thì ok các bạn. Đây các bạn, phần layer các bạn nhìn thấy nè, đầy đủ các ốp. Cái này là do bị lỗi phông chữ, là do máy tính của mình nó không có cái phông chữ giống như của cái thằng Canva cho nên là nó báo vậy, là hiển thị là coi như là trong Photoshop mình, cái máy tính của mình không có cái kiểu phông này á. Còn ngoài ra thì nó là layer riêng biệt hết, các bạn thấy nè. Chung là layer riêng biệt hết luôn, từng chữ luôn các bạn. Nói về các bạn chỉnh sửa, các bạn click vào là các bạn có thể thay đổi ha. Không có phông chữ thì nó báo lỗi vậy thôi, còn nếu mà có phông thì thôi, còn không thì các bạn có thể thay đổi phông chữ khác. Nó là do máy mình không có phông. Rồi như vậy thì các bạn thấy là chúng ta đã tải về được đầy đủ layer luôn. Cái file của chúng ta đầy đủ layer, và chúng ta làm qua xong có thể xuất ra những cái định dạng khác trong Photoshop, chẳng hạn như là JPEG file JPEG vân vân. Các bạn muốn xuất file gì đó ra, ví dụ như xem là cái file JPEG nè. Sau khi các bạn chỉnh sửa xong, bạn có thể save lại file JPEG. Nó thành một cái file hình ảnh. Rất là nhanh thông qua cái phần mềm Photo Bi. Thì các bạn ở đây nó có một cái chỗ để các bạn có thể nó chọn là cài đặt cho máy tính, các bạn cài về nhấp vào là tự động nó cài cho các bạn luôn. Rồi xong thì các bạn sẽ mở lên làm, còn không thì các bạn cứ làm trực tiếp trên web, nó tải hình lên xong lưu về như vậy, rất là đơn giản. Và như vậy thì mình đã chia sẻ với các bạn cách để tải một cái file từ Canva, thiết kế từ Canva về và lưu lại với cái định dạng là PSD như thế nào. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích thì hãy like, share cho nhiều người cùng xem. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.